biết vẫn được uống nước ngọt để giải khát nhưng vẫn đẹp hơn đứa bạn ghét. Giọt nước mắt xuống trên khuôn nhạc từng ngọc ngà đã quý em yêu bạc. Thấy tiếng vang oanh tạc nàng đành lòng lấy bức tranh sân vàng. Vốn có một phần nồng chuyện tình yêu có một người chồng. Người ta yêu xa hoa trong hoa tính đào hoa. Yêu trai bằng nhạc tình hướng. Hay cách khác thì em gọi đây là chướng ngại chướng mắt và chướng tai. Ngủ nướng cụ đây là nướng khoai. Làm như kiss như này là quán ăn. Em là nhân viên em là đối tác.